We will now commence the Memorandum of Understanding exchange ceremony between the Government of the Republic of Indonesia and the Government of the Socialist Republic of Vietnam. First, letter of intent on capacity building cooperation in the field of engineering and digital economy. To exchange a document, we would like to invite the Coordinating Minister of Economic Affairs of Indonesia and the Minister of Industry and Trade of Vietnam. Please show the document to the media. Thank you, Excellencies. Please kindly return to your previous position. Second, letter of intent on cooperation in the field of science and technology. To exchange a document, we would like to invite the Minister of Higher Education, Science and Technology of Indonesia and the Minister of Science and Technology of Vietnam. Please show the document to the media. Thank you, Excellencies. Kindly return to your previous position. Third, implementing arrangement on aquaculture cooperation. To exchange a document, we would like to invite the Minister of Marine Affairs and Fisheries of Indonesia and Vice Minister of Agriculture and Environment of Vietnam. Please show the document to the media. Thank you, Excellencies. Kindly return to your previous positions. Ladies and gentlemen, we have concluded the Memorandum of Understanding exchange ceremony. Next is joint press statement. To begin, we kindly invite the President of the Republic of Indonesia, His Excellency Mr. Prabowo Subianto, to deliver his press statement. Yang saya hormati, yang mulia, Saudara Tolam, Sekretaris Jenderal Partai Komunis Vietnam, dengan rombongan dari Vietnam, saudara-saudara menteri dan pejabat tinggi kedua negara, saudara-saudara rekan-rekan media, saudara-saudaraku sebangsa dan setanah air dimanapun engkau berada. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera kita sekalian. Shalom, Om Swastiastu, Namo Buddhaya. Hari ini kita mendapat kehormatan kunjungan yang mulia Saudara Tolam dan delegasi tingkat tinggi dari Vietnam. Kunjungan ini kebetulan bersamaan dengan 70 tahun hubungan diplomatik antara Indonesia dan Vietnam. Hubungan antara Indonesia dan Vietnam adalah hubungan yang panjang, hubungan yang didasari oleh nilai-nilai yang sama, sejarah juga yang punya latar belakang sama. Indonesia dan Vietnam sama-sama melawan imperialisme dan penjajahan ratusan tahun. Kita menyatakan kemerdekaan kita juga di tahun yang sama. Kita melawan penjajah dengan perang yang membutuhkan pengorbanan yang besar. Vietnam lebih lama, Vietnam lebih banyak pengorbanan. Mereka perang 30 tahun tanpa henti. Jadi dengan nilai yang sama,
sejarah yang sama, juga kita punya tujuan dan visi yang sama. Kita ingin menjadi negara maju pada tahun 2045, 100 tahun kita merdeka. Kita sudah setuju dalam pertemuan kita bahwa kita ingin meningkatkan hubungan kita, kerjasama kita. Kita ingin meningkatkan hubungan kita menjadi comprehensive strategic partnership. Dan kita benar-benar ingin memperkuat dan melakukan kerjasama di hampir semua bidang. Bidang politik, bidang ekonomi, bidang pertahanan keamanan, bidang rakyat ke rakyat, pertukaran, kunjungan, di bidang pendidikan dan sains tadi. Hampir di semua bidang kita ingin meningkatkan kerjasama dan melakukan suatu, kalau bisa, integrasi ekonomi yang baik. Kita setuju untuk mencapai hubungan ekonomi bilateral, mencapai target 18 miliar dolar pada tahun 2008 yang akan datang. Kita juga menyambut baik investasi Vietnam di Indonesia di bidang otomotif, juga di bidang pertanian, dan dalam berbagai bidang lainnya. Ini akan membantu kedua negara meningkatkan ketahanan pangan, dan kita bahkan bisa menjadi penyumbang bagi pangan dunia. Kita juga setuju kerjasama di bidang perikanan, ekonomi digital, ekonomi hijau, dan dalam industri teknologi tinggi yang akan datang. Di bidang pertahanan dan security kita sepakat tingkatkan kerjasama, terutama dalam industri pertahanan, juga dalam latihan bersama, kerjasama antara kedua pertahanan kita. Tukar-menukar perwira, peningkatan dalam latihan, bahkan kita sepakat akan melakukan patroli bersama. Kita juga menyambut baik visi ASEAN ya 2000 menuju 2045 yang akan mungkin dideklarasikan pada KTT ASEAN di Kuala Lumpur bulan Mei yang akan datang. Kita kedua negara sepakat bahwa perdamaian dan stabilitas adalah kunci daripada kemakmuran regional. Kita sepakat untuk terus meningkatkan kerjasama dengan mitra-mitra ASEAN kita yang lain. Tadi kita sudah mencapai beberapa kerjasama, tadi sudah disebut di bidang pengembangan industri perikanan, dalam pendidikan latihan di bidang engineering dan ekonomi digital, dan juga kerjasama antara bank sentral. Saya sekali lagi ucapan terima kasih kepada Yang Mulia atas kunjungan ini, dan saya sudah menyatakan akan mengadakan kunjungan balasan dalam waktu tidak lama lagi ke Vietnam. Dan di situ saya berharap kita bisa tanda tangan
implementing agreement tentang kerjasama kita dalam zona ekonomi kita, yaitu suatu perjanjian kerjasama antara kedua negara yang menyelesaikan suatu persoalan yang saya kira cukup lama tidak kita selesaikan, mungkin belasan tahun. Alhamdulillah selesai. Kita berharap ratifikasi oleh parlemen kita bulan April sesudah Idul Fitri, dan mereka juga dalam legislatif mereka juga akan ratifikasi dalam waktu dekat. Insya Allah saya akan tanda tangan di Hanoi pada kunjungan kenegaraan saya sebagai balasan kepada kunjungan dari Yang Mulia Tolan. Saya kira itu. Saya sangat menyambut baik perjanjian-perjanjian yang sudah kita sepakati. Kita yakin bahwa ini akan membawa kemakmuran bagi kedua rakyat kita. Terima kasih. Next, we kindly invite the General Secretary of the Communist Party of Vietnam, His Excellency Mr. Tho Lam, to deliver his press statement. Thưa Ngài Tổng thống Prabowo Subianto, thưa các quý vị, tôi rất vui mừng đến thăm đất nước Indonesia vạn hảo tươi đẹp, mến khách, ngày càng phát triển mạnh mẽ, thịnh vượng vào đúng cái thời điểm quan trọng hai nước. Kỷ niệm 80 năm Quốc khánh Việt Nam và 80 năm Quốc khánh Indonesia, 70 năm thiết lập quan hệ ngoại giao giữa Việt Nam và Indonesia. Tôi chân thành cảm ơn chính phủ, ngài Tổng thống và nhân dân Indonesia đã dành cho tôi và đoàn đại biểu cấp cao Việt Nam đón tiếp nồng ấm, chân tình. Tôi và ngài Tổng thống cũng vừa có cuộc hội đàm rất thành công trên tinh thần cởi mở, thẳng thắn, chân thành và hiểu biết lẫn nhau. Hai bên đã trao đổi về tình hình mỗi nước, quan hệ song phương cũng như các vấn đề khu vực và quốc tế cùng quan tâm. Chúng tôi cũng đều rất vui mừng nhận thấy sau 70 năm quan hệ ngoại giao, trong đó có hơn 10 năm quan hệ đối tác chiến lược, hợp tác hai nước đã phát triển rất mạnh mẽ, sâu rộng, tin cậy, chính trị gia tăng. Indonesia là nước Đông Nam Á đầu tiên Việt Nam thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 1955. Trong 70 năm qua, quan hệ hữu nghị Việt Nam-Indonesia do hai lãnh tụ kiệt xuất là Chủ tịch Hồ Chí Minh và Tổng thống Sukarno đã đặt nền móng không ngừng phát triển mạnh mẽ, nhất là sau khi nâng cấp lên đối tác chiến lược năm 2013. Tôi xin chúc mừng và đánh giá cao các thành tựu phát triển mọi mặt mà nhân dân và chính phủ Indonesia đã đạt được trong thời gian qua. Trong 100 ngày đầu tiên, chính phủ Indonesia do ngài Tổng thống Prabowo Subianto lãnh đạo đã triển khai quyết liệt hiệu quả nhiều những chủ trương lớn, cùng củng cố tự cường và phát triển quốc gia, lấy con người làm trung tâm, phát huy vai trò vị thế ở khu vực và toàn cầu, và đóng góp tích cực vào hòa bình, ổn định và phát triển. Tôi cũng tin tưởng rằng dưới sự lãnh đạo của ngài Tổng thống Prabowo Subianto, Indonesia sẽ vững bước thực hiện thực hóa thành công tầm nhìn đến năm 2045, trở thành nước phát triển vào thời điểm kỷ niệm 100 năm lập quốc, có vị thế quốc tế ngày càng lớn. Thưa ngài Tổng thống, thưa các quý vị, trong cuộc hội đàm, tôi và ngài Tổng thống Prabowo Subianto nhất trí đánh giá quan hệ Việt Nam và Indonesia trong thời gian qua phát triển tốt đẹp, ngày càng đi vào chiều sâu, hiệu quả trên tất cả các lĩnh vực. Trao đổi đoàn cấp cao cũng như các cấp và các cơ chế hợp tác song phương được duy trì thường xuyên, trong đó có chuyến thăm hết sức thành công ngài Tổng thống tới Việt Nam vào tháng 9 năm 2024. Hợp tác trên các lĩnh vực quốc phòng, an ninh, thương mại, đầu tư, nông nghiệp, kết nối hàng không, du lịch, giao lưu nhân dân ngày càng được thực chất và hiệu quả. Hai nước đã thường xuyên phối hợp và ủng hộ lẫn nhau tại các diễn đàn khu vực quốc tế, đặc biệt là ASEAN,
Liên Hiệp Quốc và phong trào không liên kết. Hai bên cũng đã nhất trí tiếp tục phối hợp mạnh mẽ, chặt chẽ hơn nữa trong ASEAN để cùng xây dựng một ASEAN mạnh, phát huy vai trò trung tâm, củng cố đoàn kết nội khối, đồng thời kiên định lập trường nguyên tắc của ASEAN về các vấn đề an ninh và phát triển của khu vực cũng như ở trên thế giới. Thúc đẩy phát triển bền vững, đồng đều của các tiểu vùng trong khu vực, trong đó có tiểu vùng Mekong. Trên cơ sở quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp với những thành tựu vững chắc đã đạt được, hiểu biết và tin cậy lẫn nhau, chia sẻ nhiều điểm tương đồng về lợi ích và ưu tiên chiến lược cũng như tầm nhìn về an ninh, thịnh vượng và phát triển bền vững ở khu vực. Tôi và ngài Tổng thống Prabowo Subianto vui mừng tuyên bố nâng cấp quan hệ Việt Nam-Indonesia lên đối tác chiến lược toàn diện. Việc Việt Nam và Indonesia thiết lập quan hệ đối tác chiến lược toàn diện là dấu mốc lịch sử mở ra kỷ nguyên mới cho hợp tác giữa hai nước trên tất cả các kênh, các lĩnh vực, đưa quan hệ ngày càng đi vào chiều sâu, thực chất, hiệu quả vì lợi ích của nhân dân hai nước, góp phần vào hòa bình, ổn định, hợp tác và phát triển thịnh vượng khu vực ASEAN và trên thế giới. Nhân dịp này, tôi cũng trân trọng Tổng đang thăm cấp nhà nước tới Việt Nam sớm và cũng rất vui mừng nhận lời mời. Việt Nam tự hào có một đối tác chiến lược toàn diện là Indonesia. Đối tác chiến lược toàn diện là Indonesia và tôi tin tưởng rằng tất cả chúng ta đều có thể tự hào như vậy. Xin chân thành cảm ơn, xin chúc ngài Tổng thống, các quý vị và tất cả phóng viên có mặt hôm nay sức khỏe, hạnh phúc, thành công. End of joint press statement. Next, the President of the Republic of Indonesia and the General Secretary of the Communist Party of Vietnam will now proceed to Oval Room for the state banquet, followed by members of the official delegations. Jelajahi cara baru mendapatkan informasi. Download Metro TV Extend sekarang.